Anh Hoàng Anh, đố anh đây là linh thú siêu cấp gì? Để anh xem nào. Màu đỏ là của rồng đỏ bão lửa này, màu vàng là của đại bàng ánh sáng, màu xanh là của tê giác rừng xanh, còn màu trắng... Nói tóm lại là anh không có biết linh thú này là linh thú siêu cấp gì phải không? Chậm em chơi thôi. Con màu trắng này là linh thú hổ trắng cuồng phong của Vu chứ gì. Chính xác rồi đó. Nhưng mà sao lại đưa hổ trắng cuồng phong cho anh? Vu đâu? Vũ đang phải vất vả chống đỡ chúa tể hắc ám, rồi còn lôi khắc, rồi còn bọn người máy nữa. Trời đất, sao Vu lại phải đối đầu với nhiều người dữ vậy? Chẳng lẽ Vu sẽ thua cuộc hay sao? Không có chuyện đó đâu. Là một chiến binh linh thú xuất sắc nhất tại hành tinh linh thú là ước mơ của Vũ mà. Bạn ấy sẽ không dễ dàng bỏ cuộc đâu. Phải đây, tinh thần chiến đấu của các chiến binh vô cùng mạnh mẽ. Mình tin chắc rằng Vu sẽ đánh bại được mọi đối thủ của mình. Nếu không được thì gặp anh chàng Vũ mê đồ hũ thối này là mình buồn lắm luôn á. Vậy thì chúng ta mau cùng cổ vũ cho bạn ấy đi nào Ben. Nào chúng ta cùng đi thôi. Mời các bạn cùng xem phim nha. Bộ phim Chiến Long Xạ Thủ. Tập phim Cuộc so tài trong hang động. Trong mỗi trái tim chúng ta là chiếc thuyền vượt khó khăn, tìm ánh sáng của đam mê. Dẫu bao hiểm nguy vẫn luôn tiến về phía trước, cùng tiến lên kề vai nhau hỡi anh em. Nắm tay nhau, nắm ta cùng nhau chiến đấu, thiên sắc ta vượt qua lòng có nát đâu. Niềm tự hào luôn mãi mãi giữ trong tim, nào cùng đốt cháy để chiến thắng. Linh thú kề bên, bách phát là bách chúng, sát vai cùng chiến với ngọn lửa trong trái tim. Đồng sức cùng nhau, anh em cùng chiến đấu, quyết tâm giành chiến thắng huy hoàng vang khắp nơi. Chiến Long Xạ Thủ tập 23, sự thật về anh Kiệt Vũ. Cuối cùng cũng lọt vào top 8 đại hội linh thú rồi, thì là vui quá đi. Nhưng mà có một đội quân hắc ám tìm mọi cách phá hoại tụi mình. Cuối cùng mục đích của họ là gì? Không lẽ có liên quan tới chiến thần bóng đêm trong truyền thuyết? Sức mạnh của nó không chỉ hủy diệt hành tinh linh thú, mà còn có thể hủy diệt được trái đất. Nhưng mà bằng bất cứ giá nào, tụi mình cũng bảo vệ mọi người. Tụi mình chắc chắn tìm được chiến long thần lửa và chiến long thần băng trong truyền thuyết, trở thành chiến thần bảo lửa, chiến thần băng giá, đánh bại chiến thần bóng đêm, chiến long thần lửa, chiến long thần băng. Cho tụi mình mượn sức mạnh của cái cậu nha. Chiến thần bảo lửa, Chiến thần băng giá, tấn công. Các người là ai? đã tới giờ săn mồi rồi. Húi. Thực ra là ai? Không uổng là em trai của anh. Anh Kiệt Vũ. Anh ơi, cuối cùng cũng tìm được anh. Tiền. Lại tới giờ bắt gấu ra sân khấu rồi đây. Quy tắc trận đấu rất đơn giản, chỉ cần làm rớt đồng bắn chiến đấu của đối thủ là được. Cả cái lâu đài cổ này đều là đấu trường thiện xạ. Chúc may mắn. Thách đấu thiện xạ, đồng bắn chiến đấu tập hợp. Anh ấy là đối thủ của mình. Bà Bảo, anh trai cậu không phải đã bị thương, không chơi được linh thú nữa sao? Mấy đứa nghĩ thực lực của anh chỉ nhiêu đó thôi sao? Nòng ngắm siêu cấp, tập hợp sức mạnh. Xác định mục tiêu. Em tự mình nếm thử một chút là biết chứ gì. Xuất chiêu. Bà Bảo. Anh ơi, tay của anh lành rồi sao? Tay của anh à? Giờ đã cử động bình thường rồi. Thật không? Tốt quá.
Nhưng mà chuyện này với em không hề tốt chút nào. Anh vừa nói cái gì? Bảo Bảo, tập trung đi. Đúng là giống y chang như tin tình báo. Anh cậu là nhược điểm của cậu. Bây giờ cuộc chơi chính thức bắt đầu. Sói xanh quan giả, mau. Phải làm như vậy thiệt sao? Cậu không sợ hả? Mình tự biết cân nhắc. Mùi thơm quá. Tìm được tụi nó rồi. Tránh ra, thúi quá. Đừng có nói chuyện với mình. Mấy món mỹ vị thiên hương này mà cậu không biết thưởng thức thì là tiếc quá đi. Cậu định dụ hoa quả đến chỗ khác hả? Ai hại mình dính đầy mùi thú như vậy hả? Nè, các cậu là ai? Tự nhiên nhảy ra hù người ta. Quả quả, làm gì vậy? Mình buồn. Người này nhìn giống như người bịt mặt cứu mình lần trước. Hả? Tay cậu ấy khỏe mạnh rắn chắc, khả năng vận động rất mạnh. Đi theo tôi. Hả? Khoan đã, bóng lưng người đó nhìn rất là quen. Còn 3 tiếng nữa là kết thúc vòng loại top 8 rồi. Nếu không tranh thủ lên đỉnh núi. Anh ơi, anh sao tự nhiên anh lại giống như biến thành một người khác vậy? Em là em của anh đây. Sao anh lại... Anh ơi, anh đâu rồi? Tấn công. Vẫn không có gì tiến bộ. Anh ơi, em... Anh có biết không, vì muốn tìm anh mà Bảo Bảo tới hành tinh linh thú còn chịu rất nhiều cực khổ. Liên quan gì tới tôi? Nó tự làm tự chịu. Ai kêu em cậu vô dụng quá làm gì? Ha! Cậu Tấn công. Tư thế chiến đấu. Không phải như vậy. Chiêu này đã làm nó sợ không dám nhúc nhích. Đồ vô dụng. Tấn công. Bảo Bảo, cậu trốn đi. Ở cách gần như vậy, tôi muốn trốn cũng không kịp. Cái gì? Cậu, không phải anh tôi. Nói bậy bạ cái gì vậy? Anh tôi cũng giống như tôi. Khi xuất chiêu không giật mạnh người về phía sau. Mỗi lần tấn công chân phải đều lùi về sau một bước. Nhưng khi cậu tấn công, hai chân đều ngang hàng nhau. Dốc dáng có thể giả được, nhưng khi thói quen xuất chiêu thì không thể giả. Cuối cùng cậu là ai? Vậy là lộ rồi. Cũng không sao. Hỡi, nhược điểm của cậu đã đủ để mình hạ gục cậu luôn rồi. Tấn công. Cậu đã dám giả dạng anh trai tôi không tha cho đâu. Sói tím quan giả, tập hợp sức mạnh, tấn công. Nó lại có khả năng y như nhện đen luôn. Khả năng của tôi không chỉ có như vậy đâu. Hả? Cái gì? Thế đáng ghét. Muốn biết tung tích của anh trai cậu thì đi theo tôi. Đứng lại, anh tôi đang ở đâu? Bảo Bảo, cậu chừng mắc bẫy đó. Cho dù là cái bẫy, mình cũng phải đi. Miễn là có thể biết được tung tích của anh mình. Bảo Bảo,
Tiêu rồi, đột nhiên chạy tới nơi có ánh sáng chói chang, mắt cậu thích ứng không kịp đâu. Tới lúc rồi đây, tấn công. Con mồi mắc bẫy rồi. Trò chơi đang bước vào phần gây cấn nhất đây. Cái này mới gọi là cao thủ đó. Nhân lúc này, bắn rớt đầu bắn chiến đấu của cậu ấy, tụi mình sẽ thắng. Thắng à? Thắng thì có lợi ích gì? Mình chơi còn chưa đã mà. Lại còn có thêm một cao thủ bại dưới tay của mình. Tấn công. Xấu xa. Xấu xa. Không phải muốn biết anh cậu đang ở đâu sao? Cho tôi biết. Cậu muốn biết hả? Không nói cho cậu biết đâu. Đáng ghét. Cậu là đồ xấu xa. Cuối cùng anh tôi đang ở đâu? Xấu xa? Anh của cậu còn xấu xa gấp 10 lần tôi kìa. Không, gấp 100 lần mới đúng. Anh tôi không phải người xấu. Không ai được phép nói xấu anh ấy. Thằng nhóc này là quái vật hả? Đáng ghét. Tôi không tin không thể khống chế được cậu. Anh tôi chắc chắn không phải người xấu. Tấn công. Tấn công ai vậy? Thật sự thì thằng anh xấu xa của cậu đó còn mạnh hơn cậu nhiều. Hãy mau cho tôi biết anh tôi hiện đang ở đâu. Tấn công. Bảo Bảo, bình tĩnh, đừng để bị cô ta khiêu khích. Tấn công. Đoán xem bây giờ anh của cậu đang làm chuyện xấu xa gì đây hả? Ngoan ngoãn chịu thua đi. Chính là chỗ này rồi. Người đó đâu mất tiêu rồi? Quả, người đó rốt cuộc là ai? Người đó rất giống với người đã từng cứu mình, nhưng còn giống anh Kiệt Vũ hơn. Kiệt Vũ? Rốt cuộc người đó đi đâu rồi? Là Bảo Bảo. Đồng xanh băng giá, Tê giác rừng xanh. sói tím hoang dã. Các linh thú này đều có chung đặc điểm là đầu, thân, chân và tay. Tùy từng màu sắc tên gọi, chúng có những đặc điểm để nhận dạng khác nhau. Rồng xanh băng giá và sói tím hoang dã thì có khuôn mặt cực ngầu cùng bộ móng vuốt của rồng và sói. Còn tê giác rừng xanh thì dễ dàng nhận ra với chiếc sừng trên đầu. Đây là chỗ đựng chiến luân để có thể tấn công đối thủ một cách chớp nhoáng. Bộ phận đẩy gắn phía sau lưng không thể tháo rời. Bây giờ anh Hoàng Anh sẽ chiến đấu con rồng xanh băng giá, em sẽ đấu sói tím hoang dã. Chúng ta cùng cho chiến luân vào nha. Được rồi, bây giờ hãy cho chiến luân vào thôi. Và đây, ta không thể thiếu cái này. Đây, rồi, chuẩn bị nha. Thách đấu thị xã. Tấn công! Tấn công! Vậy là Ben đã thắng rồi nè. Yeah, đã thuộc về em. Chiến thắng. Mình lại thua rồi. Tạm biệt nha. Cậu sẽ không bao giờ gặp lại được Kiệt Vũ nữa đâu. Tôi sẽ thay cậu hỏi thăm cậu ta. Em xin lỗi, anh ơi. Quả mình không thể giữ được lời hứa của ba chúng ta. Hả? Hả? Là kẻ nào mà dám nhiều chuyện dữ vậy? Thả Bảo Bảo ra. Không được xen vào trận đấu. Còn nữa là tôi hủy tư cách tham gia thi đấu của cậu đó. Người đó dùng thủ đoạn xấu xa, bác không chịu phạt để cảnh cáo. Cậu ta chơi xấu một chút, nhưng quy định nêu rõ không được xen vào trận đấu. Đây đâu phải là lần đầu thằng nhóc này phạm luật. Nè, cậu có nghe tôi nói hay không? Vô ích thôi. Hai tên ngốc đó vì bảo vệ bạn bè, thà bị loại khỏi cuộc thi cũng được.
bị thương hơi nặng. Quả. Bảo Bảo, cậu bị sao vậy? Ghê gớm thiệt. Còn làm cho Bảo Bảo bị thương nặng như vậy nữa. Thằng nhóc đó giả dạng làm Kiệt Vũ, tấn công Bảo Bảo. Sau đó còn mượn Kiệt Vũ làm Bảo Bảo kích động. Cho nên Đừng nói nữa, sói tím hoang dã hết hy vọng rồi. Mình không tìm được anh của mình, thôi bỏ cuộc cho rồi. Bảo Bảo, cậu là đồ ngốc hả? Nếu như cậu gục ngã tại đây, từ bỏ ngay lúc này, thì cậu mới không còn hy vọng tìm anh Kiệt Vũ nữa. Cậu đừng có quên, ba anh em mình hẹn nhau như thế nào, thiếu ai cũng không được hết. Lời hẹn của ba anh em tụi mình. Hai đứa nhất định sẽ trở thành chiến binh linh thú lợi hại nhất. Tới chừng đó, ba anh em chúng ta sẽ cùng tới hành tinh linh thú thực hiện ước mơ của mình. Ngoéo tay đóng dấu, 100 năm cũng không thay đổi. Lời hẹn với anh mình và Quả năm đó. Tụi mình đã từng hứa là phải cùng nhau cố gắng, không được dễ dàng nói từ bỏ như vậy. Đúng, tụi mình phải tìm được anh ấy, rồi ba anh em mình sẽ cùng thực hiện lời hứa đó. Mình sẽ không từ bỏ hy vọng đâu. Ý chí chiến đấu trở lại nhanh thiệt á. Tụi mình nhất định sẽ tìm được anh Kiệt Vũ thôi mà. Trong trận đấu này, nếu như tôi chiến thắng thì cậu phải cho tôi biết anh tôi đang ở đâu. Được thôi, cậu như vậy còn mong có thể thắng được tôi hay sao đây? Tấn công! Ha, kỹ năng cũng khá lắm chứ. Nhưng mà còn lâu thì cậu mới có thể thắng được tôi. Tốc độ ra chiêu của cậu ta còn nhanh hơn trước nữa. Nếu đã như vậy, nhện đen ma dương siêu cấp. Xin hãy cho tôi sức mạnh. Cả người tràn đầy sức mạnh. Đánh bại tất cả đi. Tấn công. Linh thú ma. Cậu ấy cùng một bọn với mấy người trước đây. Bảo Bảo bị thương rất là nặng nên cậu ấy xuất chiêu không chính xác. Trận đấu này thắng thua rõ ràng rồi. Tấn công. Tấn công. Xem các cậu còn chịu được bao lâu. Tấn công. Trước khi chưa tìm được anh trai của mình sẽ không chịu thua đâu. Đó là cái gì? Tất cả phụ kiện nâng cấp. Tập hợp sức mạnh. Sói tím hoang dã siêu cấp.
chỗ đó. Đánh bại tất cả đi, sói tím hoang dã siêu cấp. Tuyệt chiêu, khói quang ảo ảnh. Tấn công. Cho dù cậu có lấy được linh thú siêu cấp, linh thú siêu cấp của mình cũng chưa chắc đã thua đâu. Tăng tốc lên, thiên la địa võng. Tấn công. Người chiến thắng trong trận này là Bảo Bảo, sói tím hoang dã. Đáng ghét mà, nhiệm vụ thất bại rồi. Tôi đã nói, nếu như tôi thắng, cậu phải cho tôi biết tung tích của anh tôi. Anh tôi đang ở đâu? Bộ lúc nãy cậu có nói như vậy hả? Tôi không có nhớ. Chúng tôi đâu có nói như vậy. Anh ta ở ngay trên núi kìa. Bảo Bảo, trận đấu đã kết thúc rồi, đừng tấn công nữa, nếu không sẽ mất tư cách thi đấu đó. Sắp tới giờ rồi đó, bọn quái quả sao còn chưa lên tới đỉnh núi nữa? Theo như phân tích của mình, nếu mấy cậu ấy cách đỉnh núi 100 mét thì còn 90% cơ hội. Nếu như... Chắc bọn quái quả sợ người hùng vũ vũ chiến binh linh thú lợi hại nhất này rồi. Chỉ còn 1 phút nữa là vòng loại top 8 kết thúc. Mọi người tới rồi. Bảo lửa, Hân Hân, Rồng Xanh Băng Giá, còn có Bảo Bảo, sói tím hoang dã. Còn 5 giây nữa. Sắp hết giờ. Anh mình đâu rồi? Tên đeo mặt nạ, lại là anh ta. Sói tím hoang dã, bạn ấy có tuyệt chiêu sói hoang ảo ảnh hay lắm đó nha. Vậy là Bảo Bảo và sói tím hoang dã đã lọt vào top 8 của đại hội linh thú rồi. Và anh ấy hạ gục đối thủ Tay Cát một cách thật là ngoạn mục. Mặc dù là cố tình chơi xấu, nhưng mà lần này nhện đen của Tay Cát không thể nào mà so sánh bằng sói tím hoang dã của Bảo Bảo được. Coi mà hồi hộp ghê ha các bạn. Suýt chút nữa thì Bảo Bảo đã bỏ cuộc, nhưng nhờ sự động viên của Hỏa Hỏa, bạn ấy đã lấy lại được tinh thần chiến đấu. Hỏa Hỏa bất chấp việc mình có thể bị truất quyền thi đấu để giúp Bảo Bảo trong lúc nguy cấp. Vậy thì mới thấy Hỏa Hỏa đúng là một người bạn tốt phải không? Có được những người bạn tốt như vậy thật là tốt biết mấy. Đây này, anh em mình cũng là những người bạn tốt đúng không nhỉ? Chắc chắn rồi. Nhưng mà khi thi đấu thì không có nhường đâu nha. Được thôi, đập tay trước khi thi đấu nào. Rồi. Yes! Các bạn nhớ đăng ký thành viên kênh My Kingdom Channel để nhận được thông báo khi có video mới nhé. Đăng ký thành viên hoàn toàn miễn phí nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video này.